Kính thưa tất cả quý khán thính giả, Góc nhìn Hoàng Duy Hùng. Chiều thứ Sáu ngày 30 tháng 6 năm 2023, từ thành phố Hồ Chí Minh, nước Việt Nam. Thưa quý khán thính giả, chiều nay khoảng 3 giờ chiều, có một người gửi cho tôi một clip ngắn mà họ thâu lại, khoảng chừng hơn 2 phút thôi, về một người già nói chuyện xui bọt mép để mà tấn công tôi, nói là tổng sĩ vả Hoàng Duy Hùng. Tôi coi clip ngắn này xong tôi ôm bụng tôi cười ngất thôi. Bà xã Kim Ngân của tôi nói: "Ủa, anh trúng tà hay sao mà anh cười dữ vậy?" Tôi trả lời với bà xã tôi: "Chuyện này mắc cười lắm em ơi. Vì đó thì đã có clip ở trên Vietvision thì không thể nào chối cãi được. Bây giờ có biện minh bao nhiêu đi nữa thì clip vẫn còn có đó." Rồi tôi ôm bụng tôi cười tiếp. Vì mà phùng mang trợn má rồi tấn công. Có những khán thính giả lúc đó đề nghị là uống nước đi cho hạ hỏa thì cũng không chịu, nhất định là muốn ăn tươi nước sống Hoàng Duy Hùng. Tôi tính bỏ qua chuyện này rồi, vì tôi cười thôi mà, cuộc sống rồi là vui rồi. Có bà xã Kim Ngân ở bên cạnh mình lúc nào cũng động viên thì tốt quá trời rồi. Khoảng chừng 2 tiếng sau thì người đó có gọi lại cho tôi, mới hỏi tôi một số vấn đề. Và vì tôi trả lời người đó thì tôi cũng muốn công khai, vì tính tình tôi không muốn nói gì đó mà không dám công khai, không có muốn nói sau lưng ai hết. Câu hỏi thứ nhất đó là cáo buộc tôi nói về sai thế đó, thì ai nói? Tôi nói là chính John Tornado, phe nhóm của lão, công bố cho mọi người biết đó là chơi sai thế. Muốn nói gì thì nói, hãy lôi cái người đó ra mà nói. Tôi chỉ là nghe nói lại thôi. Nên muốn nói gì đó thì hãy nói John Tornado. Bằng chứng là Sài Gòn Vivu cũng đã đưa những clip như thế và bình luận. Nên đừng có mà cay cú rồi bỏ quên những chi tiết. Đó chính là phe nhóm của lão đó, tuyên bố rất rõ ràng. Câu hỏi thứ hai đó là đòi Hoàng Duy Hùng phải như thế này như thế nọ để mà lão chứng minh là có sức khỏe. Thì tôi cũng trả lời: người không nói chuyện với ma, muốn nói gì thì nói. Đầu tiên là phải chứng minh là con người, tên tuổi thiệt, địa chỉ thiệt, điện thoại thiệt thì sẽ đáp ứng. Nói vậy thôi. Phải cho tên tuổi thiệt công bố đi, địa chỉ thiệt, số điện thoại thiệt thì sẽ đáp ứng. Chứ không phải giống như Nguyễn Phương Hùng thì khi ấy nói năng tùm lum, nhưng rồi khi đưa ra đó thì trên mạng ai cũng thấy rồi, là vạch ra khoe hàng thì ôi sao mà nó tiếc chi. Thôi khỏi nói luôn. Cái đó là chuyện ở trên mạng nó rõ ràng rồi đó. Thì bây giờ chắc là cũng nói cho đã, nhưng mà trời ơi, thế thôi. Rõ ràng đi, tên thiệt, địa chỉ thiệt, số điện thoại thiệt để mà kiểm chứng. Còn không thì cũng giống như gì đó thôi. Ôi dồi ôi, vậy mà đòi. Tôi trả lời với người đó thì tôi cũng nói công khai, chứ không bảo là tôi đi nói lén ai đó. Tính tôi rất rõ ràng như thế. Tôi trả lời như vậy rồi. Còn chuyện mà thắng thua như thế nào thì clip ở trên Vietvision còn đó. Bao biện cho lắm đi nữa thì cũng còn đó. Bao nhiêu ngàn người bình luận vẫn còn đó.
tôi miễn bàn. Thưa quý khán thính giả, đúng là câu chuyện cười. 3 năm trời đi theo để cắn gấu quần tôi. Cho một cơ hội nhưng mà cắn gấu quần kiểu này không ăn thua gì với tôi hết. Tôi cho rồi. Hôm nay tôi phải trả lời không phải cho người đó, mà trả lời vì người mà gọi điện thoại tới tôi thương yêu, tôi trả lời. Mà tôi đã trả lời cho người đó rồi, thì tôi không muốn mang tiếng là đi nói xấu người khác sau lưng. Nên tôi công khai chuyện này, tôi trả lời như thế đó. Vậy thì tôi nhớ lúc mà làm đối luận thì tôi có yêu cầu Bảo Trâm là phải làm đúng theo nguyên tắc quốc tế. Bảo Trâm nói với tôi, người ta nói, tôi miệng nói ra, với nhiều như vậy đó, thì có nên là yêu cầu người ta cho địa chỉ thiệt, số điện thoại thiệt hay không? Tại vì anh Hùng đã cho địa chỉ thiệt, quá trình như thế nào rõ ràng hết rồi. Tôi nói vì tôi tin Bảo Trâm, chủ kênh của một kênh lớn điều hành, thì tôi du di và châm trước vụ này. Chứ còn bình thường thì tôi nói rất rõ, người không nói chuyện với má, người đâu có nói chuyện với má. Bây giờ mà muốn đòi hỏi gì đó thì phải cho địa chỉ thiệt trước, điện thoại thiệt đi, chứng minh gì đó khả năng, chứ đừng có như vậy thôi nhá. Rồi tôi cười. Tôi thành thật xin lỗi quý khán giả, hôm nay tôi trả lời với một người như thế rồi, tôi phải công khai bạch hóa như thế. Có thể tôi làm phiền lòng đến quý khán giả, tôi thành thật xin lỗi. Nhưng bà đã nói với một người rồi thì phải minh bạch, không có giấu giếm. Chân thành cảm ơn tất cả quý khán giả theo dõi và xin hẹn gặp quý vị trong chương trình sau.